An, em đừng có chia tay anh mà. Anh hứa là anh sẽ thay đổi. Anh sẽ thay đổi mà An. Đủ rồi chứ à. Chia tay đi. Đã quá đủ cho sự nhẫn nại này rồi. Anh đừng có níu kéo em nữa. Anh chỉ làm em đau khổ thêm mà thôi. Chia tay anh không phải là vì anh nghèo, cũng không phải là vì anh không có tiền, mà là chúng ta chưa bao giờ đồng quan điểm với nhau. Anh chưa bao giờ hiểu em. Những gì anh dành cho em nó không phải là tình yêu. Đó là bạn kê mới của em. Thì ra là đại gia. Hèn gì cô chia tay tôi nhanh như vậy. Ok, cô hay lắm. Cô nhớ đó, sau này tôi nhất định sẽ thành công. Cô đừng bao giờ hối hận.